ơi, chào mừng mọi người đến một cái vlog Okinawa của mình. Sau khi check-in và backdrop xong thì nhà mình đã quyết định ghé vào một quán để có thể ăn sáng. Đây chính là phần ăn sáng của mình, gồm có mì soba, sốt, cơm tempura, súp miso. Còn nhà mình thì sẽ ăn mì soba và bò. Thì do là tên quán này cũng khá là khó đọc nên mình để ở đây nha. Đầu tiên mình quyết định sẽ ăn cơm với tempura vì cái này là còn nóng. Còn mì soba thì có thể để lạnh và ăn sau cũng được. Thì theo đánh giá của mình thì chất lượng thức ăn cũng khá là ngon, mọi thứ đều mới, họ không có phải là làm sẵn. Buổi sáng sớm thì có một cái cơm nóng ăn cũng khá là hợp khẩu vị nữa. Tuy nhiên đó là một điều góp ý thì mình sẽ hy vọng họ có thể cho mình nhiều tôm hoặc nhiều đạm hơn. Dù mình đã gọi phần tempura thêm rồi nhưng mà so với cái giá tiền này mình cũng thấy nó khá là cao. Thì đây chính là cổng máy bay của mình. Thời gian đi tới Okinawa dự kiến tầm khoảng 2 tiếng 43 phút thì gần là 3 tiếng luôn. Thì mình ngồi chờ cũng chẳng được bao lâu thì bây giờ mình cũng đã tới giờ boarding. Ghế trên máy bay của Japan Airlines rất là rộng so với những chuyến bay quốc tế khác mà mình từng đi. Tuy nhiên là không có màn hình thôi nhưng mà mọi thứ đều rất là sạch sẽ và đặc biệt hơn nữa là có wifi trong xuyên suốt tất cả các chuyến bay luôn, cũng khá là tiện lợi cho mình. Không bao lâu thì mình đã đáp tới sân bay Naha rồi, thời tiết cũng khá là hơi âm u một chút xíu. Nhưng mà hôm nay mình cũng không có lịch trình gì nhiều nên là cũng không có sao cả. Sau khi đã check-in và nhận phòng các kiểu thì bây giờ nhà mình quyết định là sẽ nấu ăn cho một tối ngày hôm nay. Do là nhà mình ở Airbnb cũng có bếp nên là mọi người quyết định là mua sushi và là một số đồ nấu đơn giản để nấu một bữa ăn tối. Thì siêu thị ở đây cũng khá là gần Airbnb mình luôn và rất là đầy đủ đồ ăn, bao gồm đồ ăn sống và cả đồ ăn chín làm sẵn nữa. Đặc biệt nữa là ở đây cũng bán bò Wagyu. Bắt đầu một ngày đầu tiên ở Okinawa thì mình quyết định mình sẽ khám phá vào khu nam của cái đảo này. Thì hôm nay mình sẽ đi tới một cái khu du lịch mà nó bao gồm tất cả mọi thứ. Có những cái show về động vật, vậy có những cái hang động. Nói chung là mình thấy cũng khá là đáng tiền. Thì vé ở đây sẽ tầm khoảng 2.000 yên cho một người lớn và 1.000 yên cho một trẻ em. Do là mình đi với tổng cộng là 3 người nên là sẽ mất đâu đó tầm khoảng 6.000 yên. Sau khi đã check vé thì địa điểm đầu tiên mình tới đó chính là Gyoko Sento Cave. Đây là một cái hang cũng khá là nổi tiếng ở Okinawa, đặc biệt là phía nam bán đảo. Hoạt động đầu tiên họ sẽ kêu mình chụp hình chung với cả gia đình và một nhóm bạn luôn. Có nhiều các loại hình khác nhau nhưng mà mọi người sẽ được một cái tấm hình như là hình bìa báo á, cái đó là for free. Họ sẽ phát cho mình cái QR code và cái danh thiếp. Sau khi mình đã đi xong cái hang thì mình có thể tới và lấy hình đã rửa.
Tuy nhiên một điều lưu ý khi đi trong cái hang này đó chính là môi trường xung quanh cũng khá là ẩm ướt và hơi ngợp nữa, nên là mọi người hãy cân nhắc về các giày dép như là trang phục, đừng có quá nóng và cũng dùng như là phù hợp để cho có thể tham quan hết được toàn cảnh vẻ đẹp của cái hang này. Món ăn đặc sản khi tới với Okinawa đó chính là kem Blue Seal và có rất là nhiều vị khác nhau, cũng khá là đa dạng nữa. Tuy nhiên thì nhà mình sẽ quyết định ăn cái vị kem là xoài. Theo cá nhân đánh giá của mình thì kem này nó cũng hơi bị nhiều đá và bị ngọt quá. Cái vị xoài trong vị kem này nó cũng khá là hóa học nên là mình cũng không có thích lắm. Bên cạnh đó ở đây còn có những cái workshop làm những cái đồ lưu niệm của Okinawa và mang về thành phố. Đặc biệt là những cái như là làm tượng nè với lại thủy tinh cũng khá là thú vị cho du khách có thể tham gia. Nếu mà mọi người không muốn thì cũng sẽ có những cái cửa hàng bán đồ lưu niệm. Nó cũng rất là đẹp và có nhiều mẫu mã khác nhau nữa. Sau đó gia đình mình đã quyết định đi coi một cái show về bò sát. Đặc biệt là nó như xiếc vậy đó nhưng mà làm với rắn với lại những cái kiến thức cơ bản về loài bò sát. Nó sẽ thú vị cho những trẻ em có thể tham gia và biết thêm nhiều kiến thức. Nhưng đối với người lớn như mình thì mình thấy nó cũng khá là vui. Buổi trưa gia đình mình quyết định quay lại thành phố và đi tới một khu chợ khá là nổi tiếng ở Okinawa để ăn trưa. Thì do là chợ sẽ hoạt động chủ yếu vào ban đêm nên là sẽ không có quá là nhiều cửa hàng hai bên đường mở cửa như mọi người đã thấy. Đối với chợ hải sản thì tất cả cửa hàng cũng đã mở cửa rồi, có rất là nhiều loại hải sản khác nhau và mình có thể ăn tại chỗ luôn, rất là tươi, đặc biệt là rong nho và sashimi. Đó rất là tiện cho mình khi mà người đi du lịch á, thì mình có thể ăn tại chỗ và rất là tươi sống. Trên lầu thì có những cái cửa hàng, nhà hàng người ta nhận, người ta chế biến những cái thực phẩm tươi sống đó thành những cái món ăn chính của mình với một cái số tiền cũng khá là hợp lý, tầm 500 yen cho một cái dĩa, một món. Thì món ăn hôm nay của mình sẽ là sashimi, đó là hai loại cá đặc trưng của Okinawa mà người bán hàng người ta đã giới thiệu cho mình. Và kèm theo đó là có rong nho, sashimi mực, cá hồi, sò điệp với lại thêm trứng cá hồi. Sau đó mình lại order thêm một loại cá nướng đặc trưng của Okinawa nữa, kèm theo là một canh xương cá, nước súp rất là ngọt và ngon luôn. Địa điểm cuối cùng của ngày hôm nay đó chính là một di sản thế giới được đặt tại Okinawa. Thì đây là một lâu đài cổ kính tại Okinawa và đó chính là hình ảnh không gian xung quanh cũng khá là rộng luôn. Địa điểm hôm nay của mình tới đó chính là Shuri Castle. Đây là một lâu đài, mình nghĩ nó sẽ hơi hướng vào một cái như là vạn lý trường thành hay là những cái kiến trúc của Trung Quốc. Không gian bên trong cũng khá là rộng lớn, hầu hết thì mọi người sẽ xây những cái tường đá rất là cao và những cái lối vào dép vào cổng cho địa điểm này tầm khoảng 400 yen cho một người lớn và giá vé cũng khá là hợp lý cho một cái địa điểm du lịch này. Một điều hơi thất vọng khi tới với địa điểm này đó chính là vào sự cố hỏa hoạn vào năm 2019 đã phá hoại tòa nhà chính của cái lâu đài này. Tuy nhiên là họ đang trong cái quá trình phục dựng á. Đây chính là lối lên của một cái tượng đài quan sát, có thể ngắm nhìn các khung cảnh xung quanh của lâu đài từ trên cao. Thì mọi người cũng có thể thấy là bậc thang lên cũng khá là nhiều vì khá là dốc và cao nữa. Lịch trình của ngày cuối của mình đó chính là mình sẽ đặt một cái tour đi vòng quanh phía bắc của đảo Neha. Bây giờ mình đang trên đường để đi ra địa điểm tụ tập của mọi người.
Địa điểm đầu tiên của ngày hôm nay đó chính là aquarium. Thì aquarium này là cái aquarium bự nhất của Okinawa luôn, và điểm đặc trưng của cái aquarium này đó chính là cá voi. Đối với mình thì aquarium này cũng khá là đa dạng những loại cá khác nhau, và tuy nhiên cái điều mình không thích ở đây đó chính là vì quá đông du khách nên là mình không thể nào spend time cho một cái aquarium này quá lâu được, vì mọi người rất là đông, khó để có thể quan sát và tham quan. Khu vực ngoài trời của aquarium có rất nhiều hoạt động như là ăn uống, và đặc biệt có một bãi biển rất là đẹp. Nước ở đây rất là trong, sạch sẽ, tuy nhiên thì có quy định là sẽ không được tắm đâu. Do là cũng chưa ai thông báo và mình cũng không có tìm hiểu kỹ, thì các show của cái cá voi là mọi thứ đáng nên xem nha. Tuy nhiên nó cũng khá là conflict với giờ tour của mình nên là mình không xem được, mình rất là tiếc luôn á. Địa điểm tiếp theo là nơi mình có thể mua những cái quà vặt và những đồ lưu niệm từ Okinawa đem về, và có rất là nhiều đồ ăn và bánh trái khác nhau luôn. Thì địa điểm cuối cùng của ngày hôm nay đó chính là Ryugyumura. Đây như là một cái khu du lịch làng nghề, có những cái hoạt động văn hóa và những cái làng nghề đặc trưng của Nhật Bản. Bên cạnh đó họ cũng có những cái suất biểu diễn văn hóa như là nhảy, biểu diễn nghệ thuật và có những cái khung giờ khác nhau. Thì địa điểm thời gian mà mình tới thì là cái suất cuối cùng. Thì anh hướng dẫn viên đang chỉ cho mình cái địa điểm để có thể xem được cái suất biểu diễn đó. Thì mình phải có mặt sớm, nếu không thì nó cũng là gần sát giờ biểu diễn rồi. Chính xác thì mình cũng không biết cái tên thật sự cho có màn biểu diễn này, nhưng mà mình thấy rất là thu hút và mình rất hâm mộ những em bé mà có thể biểu diễn một cái nền văn hóa của Nhật Bản cũng còn khá là trẻ luôn. Nếu mọi người có hứng thú về màn biểu diễn này thì mình sẽ để cái link vào bio của YouTube của các bạn ở phía dưới nha. Và để thể hiện được sự bí mật trong cái biểu diễn của các bạn thì mình sẽ chỉ có thể show cho mọi người xem một phần nào đó của một cái biểu diễn này thôi. Tiếp đó mình đã đi tới cái địa điểm mà mình có thể ngắm hoàng hôn trên mặt biển. Thì đây là một nơi như là một cái khách sạn, tuy nhiên thì mình chỉ có ở đây để uống một ly nước. Thì theo đánh giá của mình thì nước ở đây nó cũng không được ngon lắm đâu. Tuy nhiên thì ở đây là có một cái view khá là đẹp, với là những cái khung cảnh xung quanh như là đá rồi rất là nghệ thuật á. Nên là mình đã làm một cái short video cũng nhìn khá là chill. Không lâu sau đó thì mình đã trên đường về, thì trên đường về mình đã bắt gặp một cái khu làng như là American Village. Đây là một nơi cũng khá là nổi tiếng khi đến với Okinawa luôn. Tuy nhiên thì mình sẽ không có tham quan ở đây nhiều. Sáng sớm ngày hôm sau thì mình đã lên chuyến bay và bay lại về Tokyo, kết thúc một khoảng 4 ngày tại Okinawa của mình. Thì đây chính là khung cảnh gia đình mình khi một chuyến bay sớm cũng còn khá là nhí nhố và năng lượng. Lên máy bay thì hôm nay mình sẽ không còn bay một mình nữa, và mình đã bay chuyến bay của Japan Airlines về lại Tokyo. Và đây cũng chính là kết thúc cho một cái vlog đi du lịch Okinawa của mình. Nếu các bạn thấy hay thì hãy like, share, subscribe cho kênh của mình nha. Và cảm ơn mọi người đã yêu thích và xem cái video này của mình.